Đi sáng mọi người ơi. Dạ, em từ tối cái đồng. Nắng rồi mọi người. Hôm nay nắng rồi. Con thấy ngon không? Bây giờ nhà mình đi đâu trước luôn nhỉ? Sắp đến nha. Mẹ bạn ơi, nắng rồi ấy. Stop it. Mà thế là hình lực cái đùi nó sẽ yếu. Đúng rồi. Con còng nó chui trong vỏ ốc đấy. Có dán này. Có. Chị ơi, em chuyển khoản nhé. Em gửi nhá. Rồi, cảm ơn. Anh kia mở năng cho nó về nhà ơi. Mua về nhỉ? Mua về nhỉ? Vâng. Đó, đưa đi ạ. Ban đi thôi. Bao nhiêu nữa? 25.000. Mình đi chung với hai bé thôi đúng không ạ? 3 người đúng không ạ? Chỉ đặt phòng 4 người mà. Thế đợi là em làm thủ tục cho mình trước. Đợi một lát.
Dạ là mình cảm ơn. Mấy năm ở kia cây hẹn được không năm? Cuối cùng sao? Cuối cùng Chỉ có một giường thôi. Làm gì đấy? Đi ra ăn chè nào, anh nghịch rồi. Cái này như kiểu là bơ xoài ấy. đã vào đó. Trong một viên đã vào đó. Ăn nhiều ấy. Ngon rồi, mình trứng rồi. Thì là điểm gì?